Nó nói là đêm qua nhưng không biết phải. Em bảo bây giờ nó có cái nhà anh chọn. Thế cô Vân Anh có về chưa hay là nó vẫn nào không? Thái nha. Rồi sung. Nó nhìn ngon nhỉ. Mình đến quầy lắm. Đã đủ rồi chưa? Không ai có. Cái này om 3 tiếng rồi mới được như này. 3 tiếng rồi. 3 tiếng rồi. Sau 3 tiếng nữa mình Nổ bì, nổ như này. Đấy là gọi là nổ bì. Anh này là kênh này. Tây Bắc. Đông Bắc. Trời mẹ này. Còn anh hot quá. Hot quá. TikTok tiếc. Giờ còn nhiều mảnh đất khác nữa. Khả năng anh chuyển qua làm YouTube thì nướng thịt này không còn thua. Vừa làm vừa nướng. Vâng. Chuyển kênh đi sang. Lúc đấy vợ làm chồng lại quay. Chờ lộc quay làm gì? Chứ quay có nhiều đến lúc mình không đi quay được thì mình cứ vậy ra. Em đi làm miếng này. Miếng này mất thời gian với anh 5 ngày nay em ăn thịt nướng Nó khoảng 4 tiếng. nhiều. Quanh nhiều em. Tí nữa mình chuyển ra ngoài kia bán nào em ăn. Vẫn làm quen như này làm được miếng. Vẫn. Một TikToker. Một TikToker đến khi quay. Còn đống fan chuẩn bị xin để xin chữ ký đăng ký kênh subscribe. Chào người đẹp Thanh Tâm, chuẩn bị ra bán hàng. 5 giờ là vào việc. Thanh Tâm Food chào em nhé. Đây là rồi một phần rồi. Sụn ngon nhất cái nách. Ngọc Hải chào bạn nhá. Còn thân sật. Các anh và em đẹp dai. Quang đang ý vợ. Anh ơi, có phải Thái đâu đúng không? Không. Tỉnh nhá, có chịu được chứ con ấy đi. Em mình chế cho anh mấy cái người bạn có bỏ. Đông Bắc. Đông Bắc Food. Thì đi cho khách à? Cái 4 cân rồi. Chào Hảo nhá. Nó làm giống em. Thả bớt không cho anh một tí. Bớt lợn anh.
Thịt này mà mình muốn biết là nó chín thì kiểu gì? Cắt ra ấy. Em chưa ấy thì em phải chỉ có cắt thôi, nhưng anh nhìn quen thì anh sẽ biết cái tầm nào nó chín. Nó chín nó sẽ nhẹ hơn bình thường. Thức đặng cho bạn. Ơ thật mà. Này thì chịu. Cái này chắc Quay phải làm lâu chứ em biết Thì làm. cắt vào những cái chỗ dày nhất thì là mình sẽ biết là nó chín hay không. Nhưng anh làm thì anh sẽ biết là ông muốn chú chưa? Nhưng có chín nhá. Nhưng bây giờ đơn giản dễ nhỉ, gửi đi tận nước ngoài được. Vâng, nó gửi máy bay mười mấy tiếng, chẳng biết đi nước nào mà bay mười mấy tiếng thì Nhưng mà mười mấy tiếng chắc là phải sáng hút nó hút chân không anh ạ. Trong lạnh này hút chân không. vậy nó phải để nguội chứ anh. Để nguội xong hút chân không. Bây giờ này về không là để nguội, tối hút chân không. Nhưng mà cái này ra chín đấy. Chấm như chấm chả. Em nhìn xem nó. Ba lạng 75.000. 75, 57. 60 như là 75, đặt đến 235. 232 nữa à? Rồi là thái anh ạ. Rồi sung. Nó nhìn ngon nhỉ. Quá ngon. Cùng một nhà anh. Đây cùng nhà đấy. Quá. Đã đủ rồi chị ạ. Không ai có. Quả lòng không hay là nguyên dục? Alo ạ? Đây. Có hàng mà. Alo ạ? Alo. Xe máy các thứ là gần như vũ trụ. Đừng có lấy mạnh. Đây nó quay lại từ hôm nào? Qua nó nói là đêm qua nhưng không biết phải. Em bảo bây giờ nó có cái nhà hàng hải sản siêu thị, bây giờ nó đang cần hàng quá thì thôi. Anh cứ chọn nó 2 coca, 1 cam hay 2 lọc. Thế con Vân Anh có về chưa hay là nó vẫn nào kho?